Trong video hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu và giải đáp cho các bạn một số các cái thông tin về kiến trúc gỗ truyền thống. Thế thì hôm nay tôi có một mô hình trực quan ở đây sẽ để giới thiệu cho với các bạn. Đây là hai cái bộ vỉ cơ bản của cái công trình mô hình mà chúng tôi làm. Thì đây là cái bộ vỉ trồng rường, còn ở chỗ này là cái vỉ kẻ chuyền. Đây chính là cái vỉ kẻ chuyền của công trình. Giờ tôi xin tiếp tục. Hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu trọng tâm trọng điểm vào cái bộ vỉ kẻ chuyền. Xin lỗi các bạn một chút vì có chút tín hiệu. Xin lỗi các bạn vì vừa rồi cái quá trình chúng tôi nó mất tín hiệu trục trặc một chút. Đây là cái bộ vỉ kẻ chuyền mà chúng tôi đã lắp dựng lên thành một cái kết cấu. Đây là toàn bộ cái bộ vỉ như các bạn đang thấy. Đây là khi lắp dựng lên. Ở cái vỉ kẻ chuyền này đó thì chúng tôi làm là nó với cái cách làm là nó như một cái bộ vỉ thực tế của chúng tôi làm một ngôi nhà mà xây dựng trong thực tế chúng tôi làm. Thì đây là toàn bộ cái kết cấu bộ vỉ kẻ chuyền một cách tương đối đầy đủ. Ở đây các bạn đang thấy ở trên hình. Đây, em phải xa ra một chút nữa. Đây chính là cái bộ vỉ kẻ chuyền gồm kẻ hiên, kẻ ngồi, kẻ chim thành một cái kết cấu khá là đầy đủ của một bộ vỉ điển hình ở đây. Hiện giờ thì tôi cũng đang online, nếu các bạn mà có thể quan tâm câu hỏi thì tôi sẽ giải đáp cho các bạn trực tiếp. Giờ tôi sẽ giới thiệu tới một số các cái cấu kiện chi tiết của các cái bộ vỉ này. Đây là cái bộ vỉ như tôi vừa nói, nó gồm các cái loại kẻ chuyền. Thì đây chính là cái hệ thống các cái kẻ nó truyền tới nhau, thì gọi là nhà kẻ chuyền. Ở đây Mười ơi, lấy các cái kết cấu ra đây để giới thiệu. Ở đây giờ ra đây là một số các cái cấu kiện nhỏ, đặt các cái cấu kiện này lên trên mặt là bàn để giới thiệu. Ở phần kẻ chuyền trước nhé. Đây chính là các cái cấu kiện mà chúng tôi dùng để chuẩn bị lắp dựng. Đây giờ ra đây 10 lắp đặt sơ về cái bộ vỉ kẻ chuyền. Giờ tôi sẽ cho anh em là lắp sơ bộ về cái bộ vỉ này sẽ được lắp nó như thế nào. Thì đây xong 10 lắp cái bộ vỉ kẻ chuyền ở đây. Tôi sẽ giới thiệu sơ bộ một chút về cái quá trình mà anh em sẽ lắp đặt cái bộ vỉ này. Sau đó tôi sẽ giải đáp tên gọi của từng các cái cấu kiện mà anh em lắp đặt. Trong lúc mà chờ anh em lắp đặt thì tôi giới thiệu lại một chút về một số các cái thuật ngữ về vì sao gọi là cái bộ vỉ kẻ chuyền. Mời từ từ nha. Gọi là cái bộ vỉ kẻ chuyền đó là vỉ kẻ chuyền là một cái hệ kết cấu trong kiến trúc gỗ cổ truyền của Việt Nam. Thì cái hình thức kết cấu này là nó bao gồm các cái kẻ chuyền lên nhau. Đây như các bạn đang thấy, nếu theo tay như tôi đang chỉ thì đây sẽ là gồm chiếc kẻ hiên như này và nó chuyền lên chiếc kẻ ngồi ở đây. Đây chính là chiếc kẻ ngồi. Và đây lên đây là chiếc kẻ chim. Đó thì nó sẽ thành một hệ thống các cái kẻ mà nó chuyền lên nhau như này. Thì bộ vỉ mà có hình dạng như vậy đó thì chính gọi là một cái bộ vỉ kẻ chuyền. Kẻ chuyền là hiểu nôm na ngắn gọn là hệ thống các cái kẻ nó chuyền lên nhau. Đó, thì giờ đây ra ở bên cạnh đây là các cái cấu kiện mà khi chúng tôi chưa lắp đặt. Đầu tiên thì anh em sẽ lắp đặt ở trong những các cái phần mà kết cấu chính của ngôi nhà này. Đây 10 lắp thử cái bộ vỉ này lên cả. Đây, 10 lắp đi. Có khi đứng sang bên này luôn. Đấy tôi sẽ tường thuật trực tiếp cái quá trình lắp này, sau đó tôi sẽ đi sâu và giải đáp tên các cấu kiện sau. Nếu các bạn mà quan tâm các bạn có thể cứ đặt câu hỏi. Ở đây là anh em đang lắp chiếc cột cái với chiếc xà lòng. Đây ở chiếc cột này thì tôi cũng giải thích một chút. Đây là cũng bao gồm đầy đủ các cái lỗ mộng mối xàm như một ngôi nhà thực tế
Ở đây thì cái lỗ mộng đây, Sơn quay gần vào cái lỗ mộng ở đây một chút. Cái mộng thì vẫn là chúng tôi làm mộng thắt. Ở đây là chúng tôi thắt một bên. Còn ở trong công trình thực tế thì sẽ làm thắt hai bên. Tuy nhiên với mô hình này nó nhỏ thì chúng tôi làm thắt một bên, vẫn đảm bảo kỹ thuật như truyền thống. Phần dưới này là thắt nhỏ lại, thì bên trên này lỗ mộng to, dưới thắt. Hình thức mộng này là mộng thắt. Khi lắp thì các bạn có thể hình dung là như thế này. Nó sẽ đặt vào và sau nó sẽ sập xuống phía dưới. Đây ví dụ đây cho anh em lắp này, 10 lắp đây, ví dụ thử ra đây là cái xà lòng này lắp vào đây, xong để sập xuống này cho mọi người trông thấy. Đây chính là chiếc mộng đút vào này. Đầu tiên là đút vào, sau đó thì sẽ được sập xuống phía dưới. Đây thì 10 cho xuống hết vực xuống phía dưới. Đó thì gõ xuống phía dưới là nó sẽ chặt. Đầu tiên là quá trình vào mộng, và sau đó là sẽ gõ xuống phía dưới để cho mộng chặt lại. Đó thì khi mộng mà đã được vào như vậy rồi đó thì là sẽ không thể rút ra được nữa. Thì đã xuống phía bên dưới này rồi là sẽ không thể rút ra được nữa. Và cái phần mà thừa lại lỗ mộng nó sẽ là ở phía bên trên này. Đó thì như vậy là hai chiếc cột cái của cái mô hình nhà gỗ này được lắp đặt vào chiếc xà lòng. Bây giờ 10 lắp tiếp các cấu kiện tiếp theo. Đây là chiếc 7. Đây chính là chiếc kẻ ở phía sau. Thường ở phía sau thì sẽ là chiếc 7, nhưng ở đằng phía sau này ở ngôi nhà mô hình chúng tôi có làm chiếc cột. Thì ở đây là chiếc kẻ nhưng mà nó ngắn hơn chiếc kẻ hiên. Đây chiếc là kẻ hậu. Các bạn đang xem, nếu các bạn có những câu hỏi thì có thể đặt, các bạn cứ đặt câu hỏi trực tiếp, đây tôi sẽ giải đáp. Ở đây là chiếc cột con được lắp vào chiếc kẻ hậu. Thì ở trong cái quá trình lắp đặt đó thì là các cái cấu kiện này là được lắp từ phía trên đỉnh ngọn cột xuống phía dưới. Rồi, ok. Những cái này rồi 10 nếu ấy cứ lắp tiếp. Đây là phần của bộ vỉ giữa, và đây là ở phía hậu. Đây là phía đằng sau của ngôi nhà. Bây giờ là sẽ lắp đặt ở phần phía trước, khu vực kẻ hiên. Thì đây là chiếc kẻ hiên. Chiếc kẻ hiên thì sẽ được liên kết giữa chiếc cột con và chiếc cột hiên. Cột con còn có thể gọi là cột quân đó. Ở đây là chiếc cột hiên. Thì như các bạn đang thấy thì là cũng các kết cấu là chúng tôi lắp là từ phía trên đỉnh ngọn cột lắp xuống. Và càng xuống thì cái kết cấu nó sẽ càng chặt. Con trồng đấu sen là thế nào Gỗ Giang? Bạn gà công nghiệp hỏi như vậy. Con trồng đó thì thực tế là cái hệ kết cấu như ở bên cạnh đây, như các bạn đang thấy đây chính là kết cấu dùng con trồng. Còn con trồng đấu sen á, thì sẽ là dùng cái con trồng đó, và ở giữa các cái con trồng này thì sẽ có một chiếc đấu nó hình kiểu như là cái cánh sen đó, thì sẽ gọi là con trồng đấu sen. Nhưng ở đây thì chúng tôi làm là con trồng này không phải là con trồng đấu sen. Đó, nghĩa là con trồng thì bạn hình dung con trồng đấu sen thì nghĩa là dùng hình thức kết cấu của các cái con trồng lên nhau, hoặc là các con rường trồng lên nhau đó, và ở giữa đó có các cái đấu, có các cái họa tiết của cái hoa sen, của cái cánh sen, thì người ta gọi là con trồng đấu sen. Bây giờ tôi loại lào đẹp xem nào, là công nghiệp kẻ truyền và con trồng đấu sen, loại nào đẹp hơn. Cái này thì mình cũng giải thích một chút là ở trong cái ngôi nhà mà thông thường của các cụ đó thì nó gồm hai hình thức kết cấu. Ví dụ trong cái nhà kẻ truyền đó thì nó có gồm cái hình thức kết cấu cả kẻ truyền như các bạn đang thấy ở đây. Ví dụ là bộ vỉ kẻ truyền, chờ một chút nhé. Ví dụ đây là cái bộ vỉ kẻ truyền, và cái bộ vỉ kẻ truyền này thì thường được dùng ở gian giữa. Còn cái bộ vỉ mà trồng rường đó thì thường là được dùng ở cái chỗ bức thuận, ngăn giữa ba gian giữa và gian buồng. Thì họ dùng cái kết cấu trồng rường.
Thực ra giữa hai cái này nếu có nói cái nào đẹp hơn thì tôi nghĩ cũng khó, mỗi cái nó có mỗi cái chức năng riêng. Chứ chắc cũng không tôi thì tôi không thiên về cái nào đẹp hơn. Nhưng nếu ở các cái vì gian giữa ở nhà kẻ chuyền dùng hình thức kẻ thì thông thường là trông nó sẽ thoáng hơn. Còn ở cái gian biên, ở cái gian biên mà ngăn với bức buồng thì sẽ dùng cái bức thuận, thì nó sẽ có sự ngăn chia được kín đáo hơn. Thì dùng cái hình thức kết cấu trồng rường nó có thể thiên về hình thức mà sử dụng nó kín được hơn, thì nó cũng gắn với cái chức năng của nó một chút. Tuy nhiên ở một số ở vùng mà như ở Nam Định thì một số bộ vì giữa họ làm giữa vì giữa với các cái vì gian biên giống hệt nhau, thì vẫn có thể ở gian giữa có thể dùng con trồng đấu sen, nhưng mà họ làm ở các vì gian giữa họ không làm kín hết. Ví dụ họ vẫn có những cái khoảng hở, như những khoảng ở chỗ như những cái khoảng mà chúng tôi dùng lá đồng trụ này. Đây chính là những khoảng hở của cái vì trồng rường, thì có thể họ không cần làm lá ở đây, dùng cái gian giữa vẫn được. Bạn hỏi tiếp, ở hiên hay dùng kẻ, bạn gà công nghiệp hỏi xem nào. Ở hiên Gỗ Giang hay dùng kẻ là không thấy trồng nhiều. Đúng rồi, bạn nói cái này thì đúng, vì ở bên Gỗ Giang thì chúng tôi làm theo cái lối nhà kẻ chuyền ở vùng xứ Đoài của chúng tôi. Thì thường ở vùng chúng tôi thì ở phía ngoài là thường hay dùng các kết cấu kẻ là chính, chứ ít dùng cái kết cấu trồng rường. Trồng rường chúng tôi thường hay ở vùng chúng tôi thì chỉ hay dùng cho các cái khu vực ở chỗ gian biên hay là ở ngoài hiên, ở những cái phần mà nó không phải ở giữa. Và thường ở giữa là chúng tôi dùng cái kết cấu kẻ chuyền. Đây giờ 10 lắp tiếp cái phần mà kết cấu của cái bộ vì kẻ chuyền. Trong hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu chính vào các cái thuật ngữ của cái bộ vì kẻ chuyền. Thì hiện giờ đây là chúng tôi đang lắp, đây chính là phần mà nách. Đây chính là cái xà nách của cái mô hình công trình này. Xà nách này thì sẽ được liên kết bởi chiếc cột cái và chiếc cột con. Nếu mà cụ thể thì nó sẽ đây chính là liên kết ở cái phần đỉnh của cột con vào chiếc cột cái. Ở bên cột cái thì không phải là ở trên đỉnh ngọn cột. Đây là phần nách hậu. Thì về cơ bản như các bạn đang thấy thì ở các cái phần mà kết cấu chính thì sẽ được lắp là từ phía bên trên lắp xuống phía dưới. Đây chính là chiếc nách hậu. Rồi từ từ để anh giới thiệu đoạn này. Đây là các cái kết cấu chính mà ở giai đoạn 1 chúng tôi lắp ở bộ vì kẻ chuyền đã xong. Thì gồm đầu tiên là chiếc kẻ hiên này, sau đó tới chiếc nách, và đây là chiếc xà lòng, và đây là nách hậu, và đây là chiếc kẻ hậu ở phía sau. Thông thường thì ở các cái công trình nếu không làm cột phía sau thì đây sẽ được gọi là chiếc bảy hậu. Thì ở cái kết cấu nhà kẻ chuyền thì sẽ là cái kiểu mà tiền kẻ hậu 7. Thì cái phía nếu không có cột sau này thì sẽ là tiền kẻ hậu 7. Còn ở đây chúng tôi có làm cột sau, thì phía sau vẫn là dùng chiếc kẻ ở phía đằng sau. Giờ thì anh em sẽ lắp đặt tới các cái phần mà phía ở bên trên của cái bộ vì kẻ chuyền. Thì tôi giới thiệu sơ một chút. Đây chính là cấu kiện là con lợn này. Đây chính là chiếc kẻ chim và cột đội. Và đây là chiếc câu đầu. Và đây là chiếc kẻ ngồi. Đây chính là chiếc kẻ ngồi. Đấy, thì nếu mà trông trên tổng thể các bạn thấy hình thức kết cấu là nó sẽ kiểu như thế này. Trước khi lắp ướm thì anh em đã xếp ra hình nó kiểu như này rồi. Thì giờ anh em sẽ lắp vào cái thực tế của cái mô hình này. Giờ 10 lắp tiếp. Đây thì là anh em thợ đang học thì sẽ lắp cái đầu tiên là chiếc kẻ ngồi. Chiếc kẻ ngồi này thì sẽ là liên kết giữa chiếc cột cái với phía ngồi lên trên cái xà nách.
Đây là hai chiếc kẻ ngồi đã được lắp đặt vào. Giờ thì chắc là sẽ lắp đặt tới cái cấu kiện câu. Đây chính là chiếc câu đầu. Đấy, giờ 10 lắp tiếp. Chiếc câu đầu này thì chính là cái cấu kiện và liên kết giữa đỉnh của hai chiếc cột cái. Đấy, tuy là làm mô hình nhưng mà các bạn thấy là những chiếc mộng này chúng tôi làm là đúng như những kết cấu theo kỹ thuật của các cụ làm theo kỹ thuật cổ truyền, chứ không phải chúng tôi chỉ làm cho nó có hình không mà vẫn đảm bảo các cái lỗ mộng đầy đủ như một ngôi nhà gỗ thật. Các bạn có thể trông thấy những cái mối mà chúng tôi gọi là cho anh em tập sàm đây nó cũng rất là kín. Đây em Lê Sơn quay cận cảnh của những cái chi tiết đây nó cũng rất là kín, chứ không phải chỉ làm lên cho có hình. Ở đây thì chúng tôi chưa làm chạm khắc hoa văn, đây làm sau cái giai đoạn này chúng tôi sẽ chạm khắc hoa văn. Bây giờ để xong 10 lắp tiếp nốt. Bây giờ anh em sẽ lắp đặt chiếc kẻ chim với cột đội và con lợn và những cấu kiện mà ở phía gần bên trên đỉnh mái. Vậy là cái bộ vỉ kẻ chuyền đã được chúng tôi lắp đặt cơ bản. Đây chính là bộ vỉ mà chúng tôi đã lắp đặt cơ bản lên xong. Đây là chiếc kẻ hiên chuyền lên chiếc kẻ ngồi, và đây là chiếc kẻ chim. Ở đây là con lợn. Đó. Giờ tôi sẽ đi sâu và giải thích một chút tên gọi của các cái cấu kiện. Cái này thì sẽ dành cho các bạn mà mới làm quen với kiến trúc gỗ truyền thống, thì tôi sẽ giới thiệu và chi tiết tên gọi của từng các cái cấu kiện ở đây. Mời ở đây một chút nhé, để xong có bà Tháo giải thích ra cụ thể thì sẽ giải thích. Bây giờ Sơn lại đây để anh quay vào cái này. Đây tôi sẽ giải thích một chút về các cái tên gọi chi tiết. Giờ tôi xin phép giới thiệu với các bạn về chi tiết tên gọi của từng cái cấu kiện một. Tôi hệ thống lại một chút là cái bộ vỉ kẻ chuyền thì sẽ là một cái hệ kết cấu trong cái kiến trúc truyền thống. Ở trong các công trình kiến trúc gỗ truyền thống của mình, nó là một cái hệ kết cấu gồm nhiều các cái kẻ chuyền với nhau. Thì đây chính là một bộ vỉ mà kẻ chuyền tổng thể. Và ở trong này thì sẽ gồm các cái kẻ chuyền với nhau là gồm 3 cái kẻ chính. Là thứ nhất là cái kẻ hiên ở đây. Đây chính là chiếc kẻ hiên. Và chiếc kẻ ngồi là ở đây, ở phía trên. Và đây là chiếc kẻ chim. Đó thì hệ thống vỉ kẻ chuyền đó là một cái hệ kết cấu gồm các cái kẻ để chuyền với nhau qua các cái ngé. Như các bạn thấy thì đây chính là chiếc cái ngé. Giờ tôi sẽ giới thiệu chi tiết vào một chút thì đặc điểm của một số cái chiếc kẻ này nó như thế nào. Thì ví dụ đây là cái chiếc kẻ hiên. Thì kẻ hiên là cái cấu kiện mà nó liên kết giữa cái đỉnh của cái phần mà cột hiên với cả cái cột quân, và nó có cái hình dáng là cong kiểu như cái hình chữ SC như các bạn thấy như này. Thì đây chính là phần mà ở chỗ đầu kẻ, đây là chiếc ngé của kẻ. Đó thì đây chính là cái đặc điểm của cái chiếc kẻ hiên. Cái hiên này thì là một cái cấu kiện mà rất là quan trọng ở trong cái nhà kẻ chuyền. Nó là cái cấu kiện mà có chạm khắc hoa văn, là gần như là mọi người tiếp xúc với công trình mà đầu tiên sẽ thấy cái phần chạm khắc hoa văn đầu tiên của công trình. Là một trong những cái phần mà có hoa văn chạm khắc đầu tiên đó, cùng với chiếc diềm mái ở phía trước công trình. Thì đây khi ta bước vào ta có thể sẽ nhìn thấy cái phần mà chạm khắc hoa văn ở đây. Đây là phía trước của công trình. Đó. Tiếp theo là đến mà chiếc kẻ ngồi.
Chiếc kẻ ngồi thì các bạn trông thấy có hình dáng như ở vùng tôi gọi là có cái dáng kiểu như dáng như mèo ngồi đó, thì nó cong một chiều thôi. Kẻ ngồi thì thường nó sẽ có hình dáng cong một chiều. Còn cái kẻ hiên là các bạn cong là thấy có hình dáng lượn cung chữ S này, thì nó sẽ có hai cung. Còn kẻ ngồi thì thường sẽ là cong một cung, như các bạn đang thấy đây chính là cong một cung. Thường như vùng tôi có cái dáng gọi là một cái dáng mèo như con mèo ngồi đó, nó sẽ là hình dáng như thế này. Đặc điểm của cái chiếc kẻ ngồi này đó, nó có hình dáng như cái con mèo ngồi và nó liên kết giữa chiếc cột cái ở giữa này và ngồi lên trên chiếc xà nách. Đây, như các bạn đang thấy là ngồi trên chiếc xà nách ở đây, một phần là nó ngồi ở trên cái xà nách. Tiếp theo đến là cái chiếc kẻ chim. Kẻ chim thì chính là cái chiếc kẻ mà nhỏ nhất và ở vị trí cao nhất ở trong cái bộ vỉ. Nó chính là ở vị trí này. Thì chiếc kẻ chim sẽ là liên kết giữa cái phần mà cột trốn ở trên chiếc câu đầu. Như các bạn đang thấy đây chính là chiếc câu đầu. Thì đây là chính chiếc kẻ chim. Nó là chiếc kẻ mà bé nhất ở trong công trình. Thì nếu lùi ra xa tổng thể một chút thì các bạn sẽ thấy trong 3 chiếc kẻ này nó sẽ được truyền lên nhau và nó thu nhỏ dần. Chiếc kẻ hiên to nhất này, sau đó đến chiếc kẻ ngồi và đến chiếc kẻ chim. Thì đây là hệ thống kẻ ở trong một cái công trình kiến trúc truyền thống như các bạn thấy. Thì sơ phát như vậy tôi giới thiệu là cơ bản về cái hệ thống kẻ trong cái nhà kẻ truyền. Nếu các bạn có quan tâm đặt câu hỏi thì đó, các bạn có thể cứ đặt câu hỏi cho tôi sẽ giải đáp sâu hơn cho các bạn. Thì tôi cũng đang ở xưởng đây. Giờ tôi sẽ giới thiệu đến cái hệ thống cột ở trong các cái công trình kiến trúc gỗ truyền thống. Ở trong công trình kiến trúc gỗ truyền thống đó, thì thường là sẽ có 3 cái loại cột chính. Các cái loại cột đứng đất thì sẽ gồm đứng đất, đó chính là những cột mà nó chân nó ở chạm đất chứ không phải hệ trốn ở trên. Thì sẽ có 3 cái cột cơ bản. Thứ nhất là hệ thống cột cái. Đây chính là chiếc cột cái ở trong mô hình. Sau đó đến chiếc cột con và tiếp theo nữa là đến chiếc cột hiên. Thì ở trong 3 cái cột này nó sẽ có các cái đặc điểm như sau. Chiếc cột cái thì sẽ là chiếc cột mà to nhất, lớn nhất ở trong cái bộ vỉ và cũng là dài nhất. Tiếp theo là đến sẽ cái phần mà cột con hoặc là gọi là cột quân đó, thì là nó sẽ nhỏ hơn ở cái hệ thống cột cái, cả chiều dài lẫn là cái tiết diện. Tiếp theo nữa là đến cái cột hiên thì sẽ là cái cột mà đứng đất ngắn nhất ở trong 3 cái hệ thống, ở trong cái hệ thống cột đứng đất thì nó sẽ là cái chiếc cột mà ngắn nhất. Nó sẽ chỉ dài hơn những chiếc cột đội trốn ở phía bên trên thôi. Thì chiếc cột hiên là ở đây thì thường là sẽ có chiều dài ngắn nhất này và tiết diện là bé nhất trong 3 cái cột này. Thì phía trong này là cột cái này, phía chỗ ở giữa này là cột quân, phía ngoài này là cột hiên. Còn ngoài các cái hệ thống cột đứng đất thì nó sẽ có một số các cái cột mà gọi là các cái cột đội hoặc cột trốn hoặc cột mẩu đó. Thì ví dụ đây là một chiếc cột mà ngồi ở trên cái câu thì các bạn sẽ thấy là nó không đứng ở phía đất này. Thì trong kiến trúc truyền thống mình là cũng có một số các hệ thống cột trốn ở phía bên trên. Hoặc là ví dụ một số các cái công trình thực tế thì họ làm để cho diện tích sử dụng, họ sẽ trốn cái chiếc cột cái ở phía đằng trước này. Thì họ sẽ dùng cái quá giang dài suốt từ bên này qua. Đây ví dụ họ sẽ dùng chiếc quá giang là nó vượt như ở cái thước này tôi đặt, sẽ vượt từ bên này qua tới bên này. Họ sẽ chỉ giữ lại chiếc cột cái ở đây thôi, có thể trốn cái chiếc cột cái này. Thì phía bên trên này thì sẽ lúc đó sẽ trở thành cái cột trốn. Tiếp theo tôi xin giới thiệu đến xem nào, giờ gà công nghiệp hỏi thường, bạn gà công nghiệp hỏi thường thì kích thước hệ thống cột bên anh là bao nhiêu thế? Cái này thì kích thước của công trình, kích thước của cột đó thì nó sẽ tùy theo cái xin lỗi bạn gà công nghiệp, chờ mình một chút xíu nha. Bạn có hỏi về kích thước của các cái cột này đó thì nó sẽ phụ thuộc vào kích thước của cái ngôi nhà. Ví dụ nó phụ thuộc vào kích thước của cái ngôi nhà đó là ngôi nhà lớn hay ngôi nhà nhỏ hay ngôi nhà cỡ trung chẳng hạn thế. Thì nó phụ thuộc vào cái đó, ví dụ phụ thuộc vào kích thước của lòng nhà này. Rồi thì gian nhà này thì chúng tôi mới tính ra cái tiết diện của cái cột. Ví dụ nhà lớn thì chúng tôi sẽ làm những cái kích thước cột nó lớn. Còn nhà nhỏ thì chúng tôi sẽ làm kích thước cột nó nhỏ.
Nói chung là nó liên quan tới cái kích thước chính của cái ngôi nhà. Như tôi vừa nói đó, nó sẽ phụ thuộc vào kích thước của lòng nhà và gian nhà là chính. Để từ đó chúng tôi định ra cái kích thước cấu kiện. Ví dụ tôi cũng ví dụ sơ sơ với cái quá trình thực tế như chúng tôi làm hiện tại đó, thì với những cái nhà mà cỡ lớn chúng tôi làm thì cái cột cái nó cỡ khoảng độ tầm từ 35 phân. Còn cái cột mà nhỏ của nó ở trong cái ngôi nhà lớn, ví dụ cột quân thì nó khoảng độ tầm 32, 33, cột hiên khoảng tầm 30, đó là ở trong những ngôi nhà mà rất là lớn. Còn những cái ngôi nhà mà tầm trung đó thì cột cái nó khoảng tầm 30 phân, cột con nó cỡ khoảng độ tầm 27, 28 phân và cột hiên nó khoảng 25, 26 phân. Thì đó là hai cái cỡ nhà mà chúng tôi thường làm trong thực tế. Rồi nếu bạn có câu hỏi thì bạn có thể cứ đặt câu hỏi, tôi sẽ trả lời tiếp. Còn nếu mà chưa có câu hỏi tiếp theo thì tôi sẽ giải thích thêm về các cái cấu kiện tiếp theo. Sau khi giới thiệu một chút về các cái cấu kiện cột, giờ tôi sẽ giới thiệu đến các cái xà ở trên cái bộ vì này. Đây là hệ thống xà dọc của công trình. Thì trên cái bộ vì kể chuyền sẽ có như ở bộ vì này sẽ có 3 chiếc xà chính. Đầu tiên là chiếc xà lòng. Đây là chiếc xà lòng thì sẽ liên kết giữa hai chiếc cột cái. Đây sẽ là một bên này là một mối mộng của cột cái phía trước. Đây là một mối ở phía cột cái phía sau. Đó, thì giữa này sẽ gọi là xà lòng. Còn phía bên cạnh xà lòng, giữa cột cái và cột con chính là nằm trong khoảng này, thì ở đây sẽ là chiếc xà nách. Đây là xà nách ở phía hậu và phía này là sẽ xà nách ở phía trước. Thì như ở đây tôi làm kết cấu là này là nó đủ cột, thì phía giữa này sẽ có xà lòng bên cạnh xà nách. Còn nếu chúng tôi trốn ở chiếc cột cái này đi thì cái cấu kiện xà này sẽ gọi là chiếc quá giang. Nếu các bạn mà thường nghe từ quá giang thì sẽ quen hơn đó, thì quá giang thì sẽ là để nó vượt cái khoảng cách từ chiếc cột quân tới chiếc cột cái, hoặc có thể từ chiếc cột quân phía trước tới chiếc cột quân phía sau. Đó thì tôi giới thiệu sơ một chút, đấy là về chiếc xà. Tiếp theo tôi sẽ giới thiệu đến cái cấu kiện. Tiếp theo là cái cấu kiện câu đầu. Thì câu đầu là một cái cấu kiện mà khá là quan trọng ở công trình. Nó liên kết giữa hai đầu chiếc cột cái. Thì các bạn thấy là chiếc câu đầu ở đây là liên kết giữa đỉnh hai chiếc cột cái với nhau. Nó gần như mang cái chức năng là khóa hai cái ngọn cột cái lại với nhau đó. Mà trong công trình thì chiếc cột cái thì chắc là gần như là cấu kiện chịu lực chính ở công trình, rất là quan trọng. Nên là chiếc câu đầu cũng là một cấu kiện mà rất là quan trọng. Để nó liên kết giữa hai chiếc ngọn cột cái với nhau. Thì đây chính là chiếc câu đầu. Như là chiếc câu đầu ở đây. Tiếp theo là đến cái cấu kiện mà chúng tôi gọi là cái con lợn đó. Thì chính là ở cái cấu kiện nó cũng bé hơn một chiếc câu đầu một chút. Nó ở phía đỉnh bên trên là liên kết giữa hai chiếc cột ở trên cái con lợn này. Đây chính là con lợn, cũng là liên kết hai cái đỉnh của hai chiếc cột này. Đấy thì giữa cái câu đầu và chiếc con lợn này đều có đặc điểm chung là nó liên kết giữa hai cái đầu của chiếc cột lại với nhau. Đấy thì sơ bộ trong cái buổi hôm nay tôi sẽ giới thiệu sâu một chút về các cái tên gọi ở trong cái bộ vì kể chuyền. Sơ bộ là như vậy. Nếu các bạn quan tâm có câu hỏi thì có thể cứ đặt câu hỏi trực tiếp. Còn ở trong cái buổi tiếp chúng tôi sẽ giới thiệu về sâu hơn về cái bộ vì trồng rường là ở bên cạnh này. Cái này thì tôi sẽ dành giới thiệu ở trong cái buổi hôm sau, là trong cái bộ vì trồng rường. Đây chính là một cái bộ vì trồng rường mà chúng tôi sẽ giới thiệu trong cái buổi tiếp theo. Nếu mà để cho các bạn dễ hình dung thêm một chút thì tôi sẽ cho anh em tháo lại ra cái này để các bạn có thể trông thực tế chi tiết từng cái cấu kiện. Mười ơi, giờ tháo chi tiết cái này ra một chút để có thể là trông thấy trực tiếp từng cái. Bây giờ thì tôi sẽ cho anh em tháo ra để các bạn có thể trông cận cảnh từng cái cấu kiện một. Sau khi mà các bạn có một cái hình dung tổng thể như cái bộ vì ở đây, thì giờ tôi sẽ giới thiệu chi tiết từng cái cấu kiện để các bạn trông thấy thực tế nó cận cảnh. Có thể tôi sẽ giới thiệu tới từng cái lỗ mộng ở đó để các bạn thấy hiểu xem nó liên kết như thế nào. Đây là anh em đang tháo cái khu vực kẻ ở phía hậu.
ngôi nhà. 10 cái tháo hết á. Rồi cái tháo xếp hình như vậy. Khi tháo thì sẽ cách làm là gần như ngược lại với cái khi lắp xuống. Cứ tự động về, một lúc sau là tự động nó về. Đây là anh em đang tháo tiếp từ cái phần nách ở phía trước. Sau cái quá trình anh em tháo này ra đó thì tôi sẽ giới thiệu cận cảnh một chi tiết từng cái cấu kiện nó như thế nào. Sẽ chi tiết vào để các bạn trong hình dung ra một cái cấu kiện mà khi chúng tôi tháo ra chi tiết đó, nó sẽ như thế nào. Rồi giờ tôi sẽ vào từng cái cấu kiện một. Ví dụ đầu tiên đây, hôm nay về kể chuyện thì tôi sẽ giới thiệu sâu về mà hệ thống kẻ. Như các bạn thấy thì đây chính là một chiếc kẻ hiên. Có hình dáng của nó thì là như một chữ S xì đó. Cái đây chính là cái lỗ mộng đầu tiên của nó ở đây. Đây chính là cái lỗ mà để liên kết với chiếc cột hiên. Thì các bạn thấy đây là phía bên trên là sẽ có lỗ mộng như thế này. Và đây là chiếc cột hiên. Và khi liên kết thì nó sẽ như thế này. Đây, nó sẽ như này, đút vào. Thì rồi được rồi, mới để đó. Thì như các bạn thấy thì chiếc cột này là nó sẽ theo cái chiều mà nó thoát dần lên trên đỉnh ngọn. Thì cái lỗ mộng ở đây đó nó cũng sẽ không đều từ dưới gọi là nó không phải một hình trụ đều, mà nó cũng sẽ phải thoát tương ứng theo cái đỉnh ngọn cột như thế này. Đây, và khi liên kết thì chúng tôi sẽ đút vào. Đây, khi liên kết thì chúng tôi sẽ liên kết vào như thế này. Các bạn thấy thì đây với một mối liên kết của chiếc kẻ hiên. Không sao, ông cứ tự nhiên, không sao đâu. Đấy, đây, như các bạn thấy này. Đây thì tôi đút sơ bộ vào như này, nhưng mà để cho chặt hơn thì chắc là anh em sẽ phải liên kết vỗ nó xuống. Càng xuống thì nó sẽ càng chặt. Như vậy thì nó mới đảm bảo. Thì đây chính là một mối liên kết của chiếc kẻ hiên với chiếc cột hiên. Các bạn thấy đây, nếu các bạn trong này thì sẽ thấy cận cảnh. Đây rồi. Khi đút vào trên ngọn các bạn sẽ thấy nó như này. Tiếp theo là đến cái mối liên kết của cái phần chiếc cột con ở phía bên trong. Đây, với cái bộ phì là như này. Thì cái kẻ hiên sẽ ở đây, và đây sẽ là chiếc cột con liên kết với chiếc kẻ hiên ở phía bên trên. Cái này thì mối sàm này thì không phải là mối sàm mà nó ôm kín như ở phía bên dưới. Thì các bạn thấy là ở phía này là sẽ được ngắt để vào xà đâm vào. Còn ở chiếc cột hiên, đây đúng chiều chưa mình? Thì sau khi liên kết vào thì các bạn sẽ thấy là phần này nó kín, nhưng ở phía này thì sẽ làm cho xà đâm vào. Tiếp theo đến là chiếc để đây chính là chiếc kẻ ngồi. Kẻ ngồi thì các bạn thấy là nó đơn giản hơn chiếc kẻ hiên, nó sẽ thường là sẽ chỉ có một cung và có mộng ở phần phía bên trên, mộng với chiếc nghé. Đây nó sẽ như thế này, và để lắp vào thì đây là sẽ nó ngồi lên trên chiếc nách. Đây cũng là chiếc nách, cái cấu kiện xà nách.
và ngồi vào thì nó sẽ như thế này. Và chiếc kẻ ngồi này thì sẽ liên kết giữa đầu cột cái. Đây chính là đầu cột cái. Đây 10 lắp cái này vào. Đây chính là cái chiếc kẻ ngồi, nó có một cung và nó nhỏ hơn cái kẻ hiên. Như tôi nói ở phần trước đó, kẻ thì nó sẽ nhỏ dần và nó thu dần lên trên, thì đây là chiếc kẻ ngồi nó sẽ nhỏ hơn chiếc kẻ hiên. Đặc điểm khác với chiếc kẻ hiên là nhỏ hơn, ngắn hơn, tiết diện cũng bé hơn và nó có một cung. Còn kẻ hiên thì thường là sẽ có 2 cung, kẻ ngồi sẽ có một cung thôi. Các bạn thấy đây là có một cung. Đây nó sẽ liên kết như này. Thì tôi nhấn mạnh lại một chút về cái đặc điểm của chiếc kẻ ngồi. Nó có một số các đặc điểm. Thứ nhất là kẻ nó liên về cái chức năng của nó đó, thì là nó sẽ liên kết giữa chiếc đầu cột cái ở phần phía ngọn của cái đó, và nó ngồi lên trên cái chiếc xà nách này. Đó chính là cái chiếc kẻ ngồi. Tiếp theo chúng tôi sẽ giới thiệu đến các cái cấu kiện chiếc câu. Thì đây chính là một chiếc câu đầu đó. Đây là câu đầu thu nhỏ. Thì chiếc câu đầu này là nó có cái chức năng của nó đó, thì sẽ là liên kết giữa hai cái ngọn chiếc cột cái với nhau, hoặc là gọi là khóa hai đầu chiếc cột cái lại với nhau đó, như vậy cũng được. Thì các bạn hình dung như vậy cho dễ nhớ. Thì đây nó sẽ kiểu như thế này. Đây là lỗ mộng của nó. Lỗ mộng này cũng được ông cả chúng tôi lấy mực thước như một ngôi nhà thực tế. Lỗ mộng gồm mà hai, gần như là một làm cho cái hình tròn ở giữa thì có phần mộng vẫn giữ lại. Và khi liên kết nó sẽ như thế này. Như này gõ chặt xuống. Đây chính là ở phía bên trên. Đây các cái mực thước mà ông cả lấy cũng được đánh dấu như một ngôi nhà thực tế ở đây. Tuy là làm mô hình này nhưng mà chúng tôi không muốn chỉ đơn giản là làm dựng lên cho nó có hình, mà chúng tôi có thể giới thiệu được cho mọi người hiểu về cái cách mà liên kết giữa các cái cấu kiện ở trong một cái ngôi nhà truyền thống. Giờ đây 10 lắp cái cấu kiện câu này vào để cho các bạn hình dung ra một chút về cái như tôi nói ở trên là cái chức năng của nó. Chức năng chính của cái chiếc câu đầu này là về chủ lực, đó là nó sẽ khóa đỉnh của hai chiếc cột cái lại với nhau. Trong cái quá trình giới thiệu là tôi giới thiệu với anh em từ phía ngoài hiên và từ phía vào phía bên trong và từ phía dưới lên phía bên trên cái kết cấu của ngôi nhà. Phía dưới thì chúng ta có cái chiếc kẻ hiên, phía bên trên một chút ở tầm giữa thì chúng ta có chiếc kẻ ngồi, và dần lên tới phía vì chóp ở phía bên trên đó thì sẽ có chiếc kẻ chim. Nếu các bạn có thắc mắc gì về cái kiến trúc truyền thống, về các cái thuật ngữ hay tên gọi đó, các bạn có thể cứ đặt câu hỏi, tôi sẽ giải đáp cho các bạn. Như các bạn đang thấy thì là chiếc câu đầu đang được lắp vào để liên kết giữa hai đầu chiếc cột cái lại với nhau. Như các bạn đang thấy thì đây chính là cái chiếc câu đầu đã được lắp đặt vào để giữ khóa đầu của hai chiếc cột cái lại với nhau. Giờ tiếp theo sẽ là đến cái phần mà kẻ, chiếc kẻ mà nhỏ nhất của cái công trình. Đây chính là chiếc kẻ chim. Các bạn thấy chắc là tầm như cái ngón tay của tôi, thì là chiếc kẻ mà bé nhất trong cái hệ thống kẻ của bộ vi kẻ truyền. Đây là chiếc kẻ chim thì nó cũng có một cung. Đây chính là chiếc kẻ chim, nó có một cung bé nhất, và đây cũng là cái mộng của nó, thì có một phía một bên như này cũng có phần mộng, và nó sẽ được liên kết vào chiếc cột. Đây nó sẽ được liên kết vào chiếc cột ngắn như này.
Các bạn thấy là nó tuy nó bé nhưng mà vẫn được làm mộng một cách đầy đủ như những chiếc cột kia và như các chiếc kẻ ở đây nữa. Ở đây các bạn có thể thấy vẫn là có mực và dấu của ông cả đánh dấu ở đây. Đó, thì đây chính là chiếc kẻ chin. Và khi lắp đặt vào đây, anh em sẽ lắp đặt tiếp là 10 lắp đặt tiếp vào đây để cho mọi người hình dung. Trong quá trình mà anh em học cái nghề này đó thì làm mộng ở những cái cấu kiện bé như này nó cũng là một cái khó hơn so với làm ở các cái kích thước công trình thực tế. Công trình kích thước thực tế nó sẽ to hơn thì anh em làm thì nó sẽ dễ dàng hơn một chút. Đây chính là cái phần mà kết cấu ở phía bên trên đỉnh của mái bộ vì kẻ chuyền. Rồi, thôi cơ bản vậy đã cũng được. Thì đây chính là cái cấu kiện con lợn. Như tôi có nói ở phần trước thì con lợn thì cũng liên kết giữa hai đỉnh của chiếc cột lại với nhau. Phía dưới này thì là kẻ chim. Thì đây chính là cái phần mà bộ vì ở trên vị trí cao nhất ở trong cái hệ thống vì kẻ chuyền. Và khi lắp vào nó sẽ như này. Đây 10 lắp lốt vào. Thì trong cái quá trình mà lúc chúng tôi lắp dựng nhà gỗ trong thực tế đó thì các bạn hình dung là lắp đặt các cái cấu kiện đó nó cũng tương tự như anh em lắp đặt thực tế ở xưởng này đó. Các cấu kiện sẽ được lắp đặt tuần tự như vậy. Ví dụ như lắp đặt trong bộ vì này thì sẽ lắp đặt từ các phần kẻ ở phía bên dưới lên phía bên trên. Anh em mình có thể sang phía này đảo để trông thế rằng trên này xuống dưới. Đây em có thể quay cận cảnh một chút để tay đang lắp. Như các bạn có thấy thì lỗ mộng vẫn đầy đủ như ở trong các công trình thực tế. Tôi cũng hy vọng trong đợt tới thì chúng tôi sẽ có giới thiệu cái mô hình này với anh em sinh viên về kiến trúc. Anh em có thể hình dung về cái một số kiến thức về các kiến trúc gỗ cổ truyền của các cụ để lại. Thì đây chính là cái cấu kiện mà đã được lắp đặt vào ở cái phần trên của bộ vì kẻ chuyền. Thì các bạn hình dung một cái là chúng tôi lắp đặt là từ phía bên dưới này. Đầu tiên là chiếc kẻ hiên, sau đó lắp đặt tới cái khu vực mà kẻ ngồi, và sau đó lắp đặt tới cái khu vực ở phía bên trên đỉnh mái. Thì tương tự như vậy chúng tôi cũng sẽ lắp đặt ra tới phía đằng sau. Đây thì chính là khu vực ở phía sau của bộ vì. Trong video hôm nay thì tôi sẽ tập trung giới thiệu về bộ vì kẻ chuyền, và ở trong phần tiếp theo đó thì tôi sẽ giới thiệu về bộ vì trồng rường ở bên cạnh này. Nếu các bạn quan tâm thì các bạn có thể theo dõi kênh của chúng tôi, hoặc các bạn muốn tìm hiểu thông tin về bên chúng tôi đó, các bạn có thể vào website giễgiang.vn. Thì đây vậy là cái quá trình tháo và lắp một cái bộ vì kẻ chuyền ở cái mô hình trực quan mà chúng tôi thực hiện. Thì về cơ bản cũng đây là được thực hiện xong. 10 dựng công trình lên một chút để đây chính là cái bộ vì chúng tôi lắp đặt từ lúc tháo rời, từ là cấu kiện riêng biệt cho tới khi nó thành hình như này. Đây chính là cái bộ vì. Đây là phía đằng trước hiên của công trình. Thường phía trước này sẽ là hiên nhà đó, và phía cửa bức bàn sẽ là vị trí tay của tôi đang chỉ đây. Đây chính là vị trí cửa bức bàn.
Vào phía bên trong thì sẽ là phía bên trong của công trình. Đây chính là phần lòng nhà. Từ chỗ phía đằng của bức bàn này, từ phía sau thì sẽ là phần lòng nhà và mọi người sử dụng ở phía bên trong này. Đó, thì vậy đây là một cấu trúc mà cơ bản về bộ vì cổ truyền mà tôi giới thiệu với các bạn. Đây là bộ vì kết cấu này, nó sẽ theo phương dọc của ngôi nhà. Vậy nếu các bạn có quan tâm đặt câu hỏi gì, các bạn có thể cứ đặt câu hỏi. Và chắc giờ tôi cũng chuẩn bị xin phép dừng cái video ở tại đây. Thì hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái video tiếp theo. Tôi sẽ giới thiệu về cái bộ vì trồng rường ở phía bên cạnh này trong cái buổi tiếp theo. Hôm nay thì tôi giới thiệu từ đây là cũng được khoảng độ 45 phút rồi, cũng tương đối dài. Thì nếu các bạn quan tâm về kiến trúc truyền thống, các bạn có thể ấn theo dõi kênh của chúng tôi và để các bạn tìm hiểu thêm về các kiến thức truyền thống chúng tôi sẽ truyền tải qua các video của chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Chào các bạn.